Tin đồn về mối quan hệ mới của Phùng Thiệu Phong lại nổi lên, với những người bạn gái cũ của anh đều là những người phụ nữ xinh đẹp. Liệu đó là do tiền bạc hay do vẻ đẹp ngoại hình? Nhìn kỹ hơn vào những gì anh ta sở hữu cho thấy người ta đang đánh giá thấp khả năng của anh ta. Tin đồn lan truyền trên mạng rằng Phùng Thiệu Phong có bạn gái mới, thậm chí các tay săn ảnh còn chụp được hình ảnh hai người đi mua sắm ở siêu thị và dạo phố. Cư dân mạng đang cố gắng tìm hiểu xem bạn gái mới của anh là ai. Các tay săn ảnh cho rằng cô ấy giống Châu Linh Chia và thậm chí đã tìm ra những bức ảnh của cô ấy cho thấy cô ấy giống với bạn gái của Hwang Xiaoming, Yeke. Lớp học đào tạo người nổi tiếng lại một lần nữa trở thành chủ đề được bàn tán sôi nổi. Tuy nhiên, Châu Linh Chia đã nhanh chóng phủ nhận tin đồn và công ty quản lý của Phùng Thiệu Phong cũng không trực tiếp lên tiếng, chỉ lợi dụng cơ hội này để quảng bá cho bộ phim mới của anh. Trong khi danh tính bạn gái của anh vẫn chưa được biết thì vẻ ngoài của Phùng Thiệu Phong dường như ngày càng xuống dốc theo từng năm. Trong bộ phim truyền hình mới, khuôn mặt của nam diễn viên 46 tuổi Phùng Thiệu Phong đã già đi đáng kể, với đôi mắt hai mí sắc nét khiến anh gần như không thể nhận ra. Ngay cả với khuôn mặt già nua và nhan sắc phai nhạt, việc anh vẫn thu hút được nhiều phụ nữ xinh đẹp là điều đáng kinh ngạc. Nhưng điều ấn tượng hơn nữa là tất cả những người yêu cũ của Phùng Thiệu Phong đều là người đẹp. Từ Nini, người mà anh hẹn hò 3 năm mà không kết hôn, đến Lin Yun, người mà anh bị chụp ảnh nhiều lần nhưng vẫn phủ nhận mối quan hệ, và cuối cùng là Triệu Lệ Dĩnh, người mà anh có cuộc hôn nhân chóng vánh và ly hôn. Điều gì đã khiến Phùng Thiệu Phong có thể hẹn hò với nhiều phụ nữ xinh đẹp đến vậy? Trong nhận thức của mọi người, nếu mọi bạn gái đều là người đẹp thì anh ta chắc hẳn phải đẹp trai, giàu có hoặc tài năng. Vậy, Phùng Thiệu Phong giàu có hay chỉ đơn giản là vô cùng quyến rũ? Một cái nhìn sâu hơn về quá khứ của anh ấy cho thấy mọi người có những hiểu lầm rất sâu sắc về anh ấy. Phân có thực sự giàu có không? Sau vai diễn đột phá trong Cung Điện, nhiều thông tin về gia thế của Phùng Thiệu Phong lan truyền trên mạng. Phổ biến nhất là việc anh được cho là con nhà giàu đời thứ hai. Tin đồn cho rằng cha anh là ông trùm ngành dệt may với tài sản hơn 1 tỷ nhân dân tệ và anh lái xe Audi AV và sống trong biệt thự trị giá 40 triệu nhân dân tệ ở Thượng Hải trong thời gian quay phim. Tuy nhiên, Phùng Thiệu Phong thực chất không phải là con nhà giàu đời thứ hai. Anh đã nhiều lần phủ nhận điều này, khẳng định mình xuất thân từ một gia đình trung lưu ở Thượng Hải và cha anh là lãnh đạo một doanh nghiệp nhà nước chuyên về phân tích thiết bị y tế. Ngay cả Yêu Trân, một doanh nhân nổi tiếng người Trung Quốc, cũng lên tiếng bảo vệ Phùng Thiệu Phong, cho rằng anh sở hữu một chiếc xe sang trọng, nhưng đó là do anh tự mua và cha mẹ anh khá bình thường, không phải những người giàu có với tài sản hơn 1 tỷ nhân dân tệ. Tuy nhiên, gia đình trung lưu mà Phùng Thiệu Phong nhắc đến vẫn khá giàu có. Vào cuối những năm 1990, khi còn học đại học, Phùng Thiệu Phong đã mua một chiếc xe máy Yamaha 250. Hãy nhớ rằng chiếc xe máy này có giá từ 30.000 đến 40.000 nhân dân tệ, biến anh ta thành một gia đình có thu nhập trung bình 10.000 nhân dân tệ, điển hình vào những năm 1990, và đó chỉ là một chiếc xe máy. Ngoài xe máy, trong những năm đại học, thường dẫn bạn bè cùng lớp về nhà và hướng dẫn cách tháo lắp máy tính. Vào thời điểm đó, sở hữu một chiếc máy tính có nghĩa là bạn hoặc giàu có hoặc quyền lực. Gia đình anh cũng mua một căn nhà mới, mặc dù giá nhà ở Thượng Hải lúc đó vẫn còn rất thấp, chỉ vài nghìn nhân dân tệ 1 mét vuông. Họ đã mua một căn nhà hơn 100 mét vuông, vẫn có giá vài trăm nghìn nhân dân tệ. Sau khi tốt nghiệp đại học, Phùng Thiệu Phong đến Bắc Kinh để theo đuổi ước mơ của mình. Năm 2001, ngay sau khi tốt nghiệp, anh đã dùng toàn bộ tiền tiết kiệm để đặt cọc mua một căn hộ ở Bắc Kinh. Tuy nhiên, anh không đủ tiền mua đồ nội thất, vì vậy cuối cùng bố anh phải trả tiền mua giường. Những đứa trẻ từ các gia đình bình thường có lẽ sẽ không dám dốc hết tiền tiết kiệm để mua nhà, chỉ những người xuất thân từ gia đình giàu có, không lo lắng về tương lai mới làm vậy. Sau khi Phùng Thiệu Phong trở nên nổi tiếng, giá trị tài sản ròng của anh tăng gấp đôi, cát xê diễn xuất tăng vọt, và nhiều nguồn thu nhập khác cũng theo sau. Có tin đồn trên mạng rằng năm 2011, cát xê diễn xuất của Phùng Thiệu Phong tăng từ 20.000 nhân dân tệ lên 200.000 nhân dân tệ mỗi tập. Riêng thu nhập từ phim truyền hình đã lên tới gần 10 triệu nhân dân tệ trong nửa cuối năm. Năm 2013, 2015 và 2017, thu nhập của Phùng Thiệu Phong trong danh sách người nổi tiếng Trung Quốc của Forbes lần lượt là 38 triệu nhân dân tệ, 12 triệu nhân dân tệ và 40 triệu nhân dân tệ. Phùng Thiệu Phong kiếm được rất nhiều tiền, nhưng anh cũng tiêu rất nhiều. Sở thích lớn nhất của anh là mua xe hơi. Hà Hàn từng nói đùa rằng dù mua xe hay bất cứ thứ gì khác, anh luôn mua vào lúc giá cao nhất thị trường. Những chiếc Porsche, Ferrari, Land Rover và các loại xe thể thao, xe đua khác đã ngốn của anh ta một khoản tiền không nhỏ. Nhưng bỏ qua gia thế và khả năng kiếm tiền trong quá khứ, Phùng Thiệu Phong hiện chỉ được coi là giàu có theo tiêu chuẩn thông thường. Đối với một người nổi tiếng trong ngành giải trí, sự nghiệp của anh ta đã sa sút đáng kể.
Các khoản đầu tư của Phân sau Phân không mấy thành công, khoản đầu tư vào Lego đã dẫn đến thua lỗ và việc thành lập Đông Yang Hao Han cùng với Li Chen và Chen He đã thất bại trong vụ cá cược với Huai Brothers năm 2019. Hiện tại, tất cả những gì Phùng Thiệu Phong sở hữu chỉ là một vài công ty và hãng phim truyền hình. Từ năm 2015 đến năm 2019, để thực hiện các vụ cá cược, Phùng Thiệu Phong đã sản xuất hơn chục bộ phim bị đánh giá thấp. Anh ta kiếm được tiền, nhưng đã hủy hoại danh tiếng của mình. Tác phẩm được giới phê bình đánh giá cao gần đây nhất của anh là Câu chuyện Minh Lan năm 2018. Trong những năm gần đây, anh ta hoặc đóng vai phụ trong các bộ phim kinh phí lớn hoặc tham gia các tác phẩm tầm thường. Sau khi nổi tiếng nhanh chóng, Phùng Thiệu Phong hẹn hò với Nini trong 3 năm, sau đó có mối quan hệ mập mờ với Lin Yun. Anh gặp Triệu Lệ Dĩnh khi đang ở đỉnh cao sự nghiệp và sau đó ly hôn với cô. Trong thời gian này, Phùng Thiệu Phong cũng vướng tin đồn hẹn hò với nhiều nữ nghệ sĩ. Phùng Thiệu Phong thường bị gán mác là tay chơi, liệu sức hút của anh chỉ dựa trên tiền bạc? Thực ra là không, ngay từ đầu sự nghiệp, Phùng Thiệu Phong không để ra thế khiến mình lười biếng, anh luôn chăm chỉ và năng động. Sau 10 năm và hơn 50 tác phẩm, cuối cùng anh đã đạt được danh tiếng rộng khắp. Ngay cả sau khi nổi tiếng, Phùng Thiệu Phong cũng không ngay lập tức theo đuổi con đường kiếm tiền, anh vẫn nỗ lực hết mình cho những vai diễn mình muốn. Anh đã dành 8 tháng quay phim vất vả, Úp Tâu Tầm, anh bị tai nạn xe hơi do kiệt sức trong khi quay phim, nhưng với hy vọng giữ được vai diễn, anh đã trở lại làm việc chỉ sau 21 ngày, anh kiên quyết không nhận tiền thù lao cho The Golden Era. Đối với những vai diễn mình yêu thích, Phùng Thiệu Phong nhiều lần tuyên bố rằng anh sẽ không nhận thù lao. Mặc dù sau này Phùng Thiệu Phong chọn con đường khác, anh vẫn kiên quyết lên tiếng với tư cách là một diễn viên, không tham gia các chương trình giải trí để kiếm tiền nhanh, chỉ thỉnh thoảng giám sát sản xuất và bảo vệ quyền lợi của công ty. Trong chuyện tình cảm, Phùng Thiệu Phong được Nini khen ngợi là người chu đáo đến bất ngờ. Ngay cả Yang Mi cũng đã trải nghiệm sự quan tâm của Phùng Thiệu Phong. Mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong với Triệu Lệ Dĩnh mà anh đã tiết lộ cũng cho thấy sự nhạy cảm của anh trong các mối quan hệ. Trong mỗi mối quan hệ của mình, Phùng Thiệu Phong thường xuyên được chụp ảnh cùng người yêu, cho thấy anh có mối quan hệ tốt và chu đáo với mỗi người. Khi hẹn hò với Nini và Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong bày tỏ ý định giảm bớt khối lượng công việc và dành nhiều thời gian hơn cho gia đình. Tuy nhiên, cả hai mối quan hệ đều kết thúc trước khi điều đó có thể xảy ra. Thời trẻ, Phùng Thiệu Phong đẹp trai, giàu có và chu đáo, anh ta dường như có tất cả những lợi thế. Tại sao mỗi mối quan hệ đều không kéo dài được thì chỉ có anh ta và người yêu hiện tại mới thực sự biết. Không có vẻ ngoài điển trai và sự nghiệp trì trệ, liệu Phùng Thiệu Phong còn sức hút? Chỉ có người yêu hiện tại của anh ta mới biết.